Tiếp theo ta sẽ cần thiết lập bot để gửi thông báo tự động. Cửa sổ thiết lập chính, Click Automation. Cửa sổ thiết lập bot mở ra. Ở đây đã có tạo sẵn bot order. Click vào bot order. Ở phần Run this process, click vào Send a Notification. Buông xuống ở phần Tool, ta click vào Add. Sau đó điền email cửa hàng của bạn vào đây. Bấm Save để lưu lại. Kết thúc thiết lập bot trên AppSheet. Tiếp theo ta sẽ cần phải thiết lập trên Google Sheet. Bạn mở lại file Google Sheet quản lý đơn hàng, một Order Management, đi đến Sheet Name thiết lập thông báo, hay Setting New Order Notifications. Ta sẽ thực hiện thiết lập ở trên bảng AppSheet. Ở đây ta sẽ cần phải điền hai trường thông tin. Thứ nhất là App ID. App ID được hệ thống sử dụng để định danh ứng dụng trên môi trường AppSheet. Thứ hai là Access Key. Access Key được dùng để xác minh người dùng khi truy cập vào ứng dụng trên AppSheet. Bắt đầu, điền trường thông tin App ID. Ở màn hình thiết lập AppSheet, click vào thiết lập Settings. Tiếp tục click vào phần tích hợp Integration. Ở cửa sổ Integration, ta sẽ bật Enable lên. Sau đó copy toàn bộ dãy ký tự trong ô App ID. Trở lại với bảng thiết lập AppSheet trong Google Sheet, ta sẽ thực hiện dán chuỗi ký tự App ID vừa copy vào trường thông tin tương ứng. Tiếp theo, ta sẽ điền thông tin Access Key. Trở lại cửa sổ AppSheet, ta click vào Create Application Access Key, thì hệ thống sẽ tạo ra chuỗi Access Key. Bạn chú ý bật Access Key lên. Tiếp tục click vào sau Access Key, thì sẽ xuất hiện chuỗi Access Key của bạn. Ta sẽ copy toàn bộ chuỗi ký tự Access Key này. Trở lại với bảng thiết lập Google Sheet, ta sẽ thực hiện dán chuỗi ký tự Access Key vừa copy vào trường thông tin tương ứng. Bây giờ ta sẽ bật nhận thông báo qua AppSheet khi có đơn hàng mới, New Order, và khi khách bấm xác nhận đơn hàng, Verify Order. Như vậy là đã hoàn thành thực hiện thiết lập nhận thông báo qua AppSheet.